làm cái nghề nào thì không biết, chứ riêng cái nghề thợ kỹ thuật này phải có tâm mới làm được. Cái tâm làm nghề đối với một người thợ kỹ thuật nó quan trọng lắm anh em à. Tay nghề của anh em có thể yếu hơn người khác, mình có thể xử lý một sự cố lâu hơn người khác, nhưng chỉ cần mình làm việc đàng hoàng đâu ra đó thì khách hàng người ta vẫn thương hơn. Có thể bây giờ anh em không giàu, nhưng sau này anh em sẽ kiếm được rất nhiều tiền từ cái tâm làm nghề của mình. Nghe tôi đi, không sai được đâu.